12, 18, 30, 10, 18, 28. Giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn rõ hơn về dòng sản phẩm ở bên mình ạ. Dòng sản phẩm 11, để mình quay cho các bạn xem rõ hơn. 13, 24, 14, 2, 16, Chào mọi người. Chào mọi người ạ. Mới đi ship 14, xoáng về. 15, Giờ 29, cho các bạn rõ hơn về dòng sản phẩm ở bên mình ạ. Dòng sản phẩm da dày 18, để mình quay cho các bạn xem rõ hơn. Mới nhập 6, về từ 24, 17, chào mọi người. Chào mọi người ạ. 14, Một phím 31, xoáng về. 1, Giới thiệu cho các bạn rõ hơn về dòng sản phẩm ở bên 12, da dày với lại 13, để mình quay cho các bạn xem rõ hơn. Mới nhập hàng về từ khi 17, 7, 24, xin chào 12, chào mọi người ạ. Mới đi 3, 15, giờ mình sẽ giới thiệu 15, về dòng sản phẩm ở bên mình ạ. Dòng sản phẩm da dày 10, 25, các bạn xem rõ hơn. Mới nhập hàng về từ khi 1, 5, 6, xin chào 10, chào mọi người ạ. Mới đi ship 12, xoáng 22,